Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Thịt nướng luôn thật là hấp dẫn và ngon nhất là mình nướng bằng lửa than. Nhưng nếu mình không có lò than thì như thế nào? Hôm nay Diễm chia sẻ công thức thịt nướng kim tiền với cách ướp và cách nướng mà mình có thể dùng lò nướng, nồi chiên không dầu hay nướng than đều rất là ngon luôn. Thịt đậm đà, không hề bị khô. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món thịt nướng kim tiền với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị thịt trước. Với công thức này đó mình cần 500g thịt heo ha. Diễm dùng thịt nạc dăm hay còn gọi là nạc vai đó. Thì thịt này nếu mà mình ở Na Uy đó, mình mua ở trong mini, nó thường bán một cục to như vậy. Mình mua như vậy thì mình về mình cắt ra nó sẽ dễ dàng hơn. Hoặc là mình mua từng miếng cũng được, nhưng mà lúc cắt thì nó hơi khó, nó không có được mỏng. Thịt này thì nó có những cái lớp mỡ như vậy. Vì vậy khi mà mình nướng sẽ làm cho miếng thịt nó không có bị khô. Diễm có tham khảo nhiều cái công thức đó thì Diễm thấy cái món thịt nướng kim tiền này dùng thịt thăn heo. Nhưng mà thịt thăn heo đó mình làm nó khô lắm, mình nên dùng cái thịt này. Mình cắt ra thành từng miếng vừa ăn thôi nha, đừng có to quá tại mình sẽ cuốn nó lại để mình nướng. Thịt nạc dăm này rất là ngon, nhưng mà cái nhược điểm là lúc mà mình ướp xong á, cái miếng thịt nó không có còn nguyên vẹn. Nhưng mà thật ra mình cuốn lại, mình nướng cũng rất là dễ, không có khó đâu. Mình cắt mỗi miếng thịt đó, nó có cái độ dày khoảng 2mm là được ha. Mình cho 500g thịt này vào một cái thau. Rồi để cho thịt đó nó thơm và nó mềm nè. Đồng thời khi mà nướng nó sẽ có cái màu đẹp hơn. Thì Diễm hay dùng coca đó và Diễm ngâm thịt. 500g thịt đó, thì mình cần một lon coca là 330ml nha. Mình tơi thịt ra như vậy để cho thịt nó thấm đều nước coca ha. Rồi mình để thịt cho nó nghỉ 30 phút là được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác như là mỡ heo. Thịt nướng kim tiền á, cái mà đặc biệt là sẽ cuộn ở bên trong là một cái miếng mỡ heo. 500g thịt á, thì mình cần 50g mỡ ha. Nếu mà mình ở Na Uy đó thì mình mua cái mỡ heo này nó là đông đá ở trong mini ha. Mình vào mình tìm là mình thấy liền à. Mỡ này á, thì mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ nha. Mình đừng có cắt to quá thì khi mà mình ăn rất là ngán. Và 50g mỡ này á, thì Diễm cắt từng miếng như vậy, được khoảng hơn 30 miếng á. Cái độ dày của miếng mỡ đó nó khoảng từ 5 cho tới 8mm đó là được. Và bây giờ mình sẽ mang mỡ này nè, mình đi mình tẩm đường để cho mỡ nó có cái độ giòn và nó trong khi mà mình nướng. Đường mình ướp mỡ thì mình nên dùng đường cát trắng nha. Diễm cho 5g, tức là 10% của lượng mỡ. Mình trộn cho đường nó áo đều với cái sợi mỡ. Và mình để cho nó nghỉ khoảng 1 tiếng là mình có thể mang mình đi cuốn vào trong thịt được. Để ở đây, bây giờ Diễm đi chia sẻ công thức nước chấm để mình ăn chung với thịt nướng rất là ngon. Công thức này mình cần 100g thơm và mình chọn thơm vừa chín tới ha. Thơm sống quá thì nó chua, mà chín quá thì cái mùi nó không có được thơm. Mình cắt thơm ra thành từng cái miếng nhỏ để khi mà mình nấu đó, cái mùi của thơm và cái chất chua ngọt trong thơm nó ra được nhiều hơn. Sau khi cắt xong đó thì Diễm cho vào một cái nồi nhỏ. Mình đong ra đây là 80g đường cát. Cách đo bằng cup thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Nước thì mình cần 200ml. Do là nước chấm đó, vì vậy cái vị nó đậm đà. Còn nếu mà mình muốn ăn bún thịt nướng đó thì mình pha 250ml nước nha. Rồi bây giờ Diễm bắt cái nồi này lên bếp, mình để cái lửa thiệt là lớn. Mình khuấy cho đường nó tan và mình nấu cho cái hỗn hợp nước đường thơm này nó sôi lên. Khi mà sôi lên như vậy thì Diễm cho vào đây 80g nước mắm. Nước mắm Diễm dùng cái độ đạm nó chỉ có 21% thôi nha. Vì vậy nó không có mặn. Mình thấy có bọt thì mình hớt bọt sơ. Rồi mình hạ xuống lửa trung bình nhỏ và mình nấu cái hỗn hợp nước mắm này trong khoảng thời gian là 5 phút. Nước mắm mà mình nấu chung với thơm như vậy làm cho cái mùi nó dịu hơn. Và khi mà mình ăn mình cũng có cái cảm giác nó ngọt thanh. Nhất là nếu mà mình đãi cho khách Tây đó thì mình nên nấu nước mắm như vậy sẽ dễ ăn hơn. Sau 5 phút thì Diễm nhắc khỏi bếp và Diễm để y như vậy. Tức là mình ngâm thơm trong nước mắm luôn. Và mình để cho nước mắm nó nguội hoàn toàn ha.
Để cho thịt nướng nó thiệt là thơm, mặc dù mình nướng bằng lò nướng hay là nồi chiên không dầu, thì mình nên chuẩn bị thêm cái dầu ngũ vị hương này. Diễm có ở đây là 2 gram bột ngũ vị hương là 1 muỗng cà phê. Bột ngũ vị hương á, thì mình nên tìm cái hiệu con nai này nè, Diễm thấy nó thơm lắm. Tiếp theo á, mình có 10 gram tỏi băm, mình băm cho nó nhuyễn ha, nếu mà mình không có cân thì nó khoảng 3 cái tép tỏi. 1 muỗng canh dầu màu điều, nếu mà mình không có dầu màu điều thì mình dùng dầu ăn bình thường cũng được. Dầu màu điều thì giúp cho cái thịt nó có cái màu vàng hơn tí xíu. Cho dầu màu điều vào trong một cái nồi nhỏ ha. Rồi Diễm cho tỏi vào chung luôn. Và mình bật bếp lên, mình để lửa trung bình thôi nha, đừng có để cái lửa lớn. Và mình đảo cho tỏi nè, nó thiệt là thơm. Mình không có cần phi cho tỏi nó vàng nha, chỉ vừa thơm là được. Tại vì nếu mà mình phi tỏi nó vàng quá thì khi mà mình ăn nó dễ có cái vị đắng. Đó, khi mà Diễm thấy thiệt là thơm rồi thì Diễm lấy bột ngũ vị hương đó, Diễm cho vào liền. Cho vào thì mình đảo nhanh tay, khoảng 5 giây là mình nhắc khỏi bếp liền nha. Mình đừng có chiên lâu thì cái ngũ vị hương, cái mùi nó sẽ bị khét, bị cháy, nó hết thơm. Nhắc khỏi bếp á, thì mình tiếp tục mình đảo tí xíu. Rồi mình để ở đây cho cái dầu này nó nguội, rồi mình mới mang mình ướp vào trong thịt. Bây giờ mình đi pha gia vị để ướp thịt. Lấy một cái tô ha. Diễm cân ra 4 gram bột nêm gà là 1 muỗng cà phê. 18 gram nước mắm là 1 muỗng canh. 25 gram mật ong là 1 muỗng canh thiệt là đầy. 10 gram dầu hào là 1/2 muỗng canh. Và thịt nướng á, Diễm thấy mình nên cho thêm tương ớt. Ở đây là 10 gram là 1/2 muỗng canh. Tương ớt này nó không làm cho thịt có cái vị cay mà giúp cho thịt nó thơm và cái màu nướng lên nó sẽ đẹp. Diễm cho thêm 10 gram hành tím băm ha, là khoảng 1 muỗng canh. Rồi bây giờ mình khuấy cho cái hỗn hợp sốt này nó thiệt là đều. Để sang một bên, bây giờ mình quay trở lại với thịt hồi nãy mình ngâm coca. Mình ngâm được 30 phút rồi. Bây giờ mình đổ ra một cái rổ nha. Mình sẽ bỏ cái phần nước ngâm này đi. Rồi mình xóc thịt lên cho nó ráo nước. Mình không có cần dắt cho thịt nó ráo ha. Mình để ở đây khoảng 1 phút à. Rồi mình cho vào trong cái hỗn hợp nước ướp thịt luôn. Như vậy á, thì thịt nó cũng sẽ có cái vị ngọt ở trong đó ha. Nếu mà mình không có ngâm coca đó thì mình phải tăng cái lượng mật ong lên. Nhưng mà Diễm thấy mình nên ngâm nha, làm cho thịt nó thơm, nướng lên cái màu nó cũng đẹp nữa. Rồi mình trộn cho thiệt đều ha, mình trộn nhẹ nhàng thôi, tại vì miếng thịt nó mỏng đó. Nếu mà mình trộn mạnh tay quá thì làm cho thịt nó dễ bị bể nát ra, mình khó cuốn lại. Sau khi trộn đều xong, Diễm sẽ lấy cái dầu ngũ vị hương đó, mình cho hết vào luôn. Và để cho thịt nướng thơm hơn nữa thì Diễm có thêm 5 gram rượu mai quế lộ. Rượu mai quế lộ này mình có thể mua, người ta bán sẵn hoặc là mình tự làm đều được ha. Tự làm thì mình dùng rượu mạnh đó, 200ml thì mình cho 2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Mình để 3 ngày là mình có thể mang mình dùng được. Mình trộn thịt thêm một lần nữa cho nó thiệt là đều. Rồi bây giờ á, mình có thể ướp thịt 30 phút là mình mang mình đi xiên được. Hoặc là nếu mà mình muốn ướp lâu hơn á, thì mình nên cất vào trong tủ lạnh nha. Hoặc là mình có thể ướp như vậy rồi mình cất vào trong tủ đông đá. Khi nào ăn á, thì mình lấy thịt ra để cho thịt tan đá hoàn toàn là mình có thể mang đi nướng, thịt nó càng mềm hơn nữa. Để chuẩn bị xiên thịt á, thì Diễm ngâm cái que tre này vào trong nước. Thì công thức này á, mình sẽ xiên được từ 6 cho tới 7 xiên. Vì vậy á, Diễm ngâm 10 cái que tre như vậy, trừ hao ha. Ăn kèm với lại món thịt nướng kim tiền này á, thì mình nên có rau sống. Thì Diễm có xà lách nè và rau thơm. Rau thơm á, nếu mà mình tìm được húng cây á, mình ăn chung rất là ngon. Diễm không có thì Diễm có húng lủi nè và Diễm có rau răm. Và Diễm thấy á, mình ăn chung với lại bánh hỏi ha. Nếu mà mình không có bánh hỏi thì mình ăn chung với bún, nhưng mà ăn với bánh hỏi mình cuộn lại ngon lắm. Nước mắm sau khi mà để nguội và trước khi mình ăn đó thì mình sẽ pha nha. Diễm đông ra đây là 100ml nước mắm mà hồi nãy mình đã nấu và mình để thiệt là nguội. Rồi Diễm dắt vào đây từ 5 cho tới 10ml nước cốt chanh. Mình dắt vô trước 5ml đi ha, rồi mình nếm thử. Nếu mà mình thấy nó chưa có cái vị chua thì mình cho thêm.
Cái nước mắm này thì cái vị nó chua ngọt đó, mình ăn chung với lại cái thịt nướng đó, nó sẽ đỡ ngán và rất là ngon. Rồi Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê ớt băm và 1 muỗng cà phê tỏi băm vào. Vậy là mình đã có cái chén nước chấm chua ngọt nè, ăn chung với lại bánh hỏi thịt nướng ngon lắm luôn. Bây giờ mình đi xiên thịt. Thì món thịt xiên này mình nghĩ xiên lâu nhưng mà Diễm thấy nó lại nhanh hơn là cái thịt xiên bình thường, tại vì cái miếng thịt nó to đó. Cầm miếng thịt lên, nếu mà mình thấy nó có những cái vụn như vậy thì mình tém nó vào bên trong ha. Rồi mình lấy một cái miếng mỡ, mình cho vào và mình cuộn lại. Rồi mình lấy cái que tre đã ngâm nước đó, mình xiên qua. Diễm thấy đó, một xiên á, mình nên làm tối đa là 5 cái miếng thịt thôi. Tại vì Diễm thấy nếu mà mình làm nhiều quá, mình nướng nó lại không có thơm ngon bằng. Diễm nướng 3 miếng là Diễm thấy ngon nhất. Và khi mà mình nướng đó, nó cũng chín đều, nó sẽ vàng, nó thơm hơn. Diễm cũng có làm thử với lại thịt nạc mà không có mỡ, tức là thịt thăn á, khô lắm nha. Vì vậy á, mình nên dùng cái thịt nạc dăm này thì cái miếng thịt rất là ngon khi nướng chín. Đó, một cây như vậy Diễm làm 5 miếng. Và dưới cái công thức này ha, tùy mình cắt cái miếng thịt đó thì có lúc Diễm làm được 6 cây. Hôm nay á, thì Diễm làm được 7 cây. Và nếu mà mình nướng lửa than á, thì mình nên nướng cái lửa nhỏ thôi nha, đừng nướng lửa lớn quá thì thịt nó dễ bị cháy. Hôm nay á, Diễm sẽ nướng bằng cái nồi chiên không dầu. Mình chỉ xếp thịt vào vừa đủ thôi nha, đừng xếp thịt nhiều quá thì mình nướng á, nó cũng không có được thơm. Và nồi chiên không dầu á, thì mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong 5 phút. Nếu mà lò nướng á, thì mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 230 độ C và có bật quạt ha, thời gian cũng tương đương. Sau 5 phút á, thì mình sẽ trở thịt. Như vậy cái miếng thịt nó được chín đều và cái nước ngọt ở trong thịt đó, nó không có bị chảy ra ngoài nhiều lắm. Trở thịt xong rồi thì mình tiếp tục mình cho vào trong nồi chiên không dầu và mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F thêm 5 phút nữa. Lò nướng thì 230 độ C, có bật quạt nha. Lúc này thì thịt nó cũng gần như là chín hoàn toàn rồi. Vì vậy mình sẽ trở thịt lại thêm một lần nữa. Đó, mình xếp thịt vừa có khoảng trống thì Diễm thấy mình nướng nó sẽ thơm hơn. Rồi mình tiếp tục mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F thêm 3 phút nữa thì thịt nó vừa vàng và nó thơm. Dưới cách nướng bằng nồi chiên không dầu hay là nướng thì mình cần cái nhiệt nó cao, tại giúp cho thịt nó chín nhanh, nó không có bị khô, đồng thời nó hơi cháy tí xíu thì nó sẽ có cái mùi rất là thơm. Để cho cái miếng thịt nó được bóng đẹp và nó không có bị khô đó thì mình sẽ phết liền lên cái mỡ hành mà hồi nãy mình làm bánh hỏi đó. Để Diễm quay gần xiên thịt cho mình xem. Như Diễm nói đó, nếu mà mình xiên 3 miếng như vậy thôi thì khi mà mình nướng Diễm thấy nó thơm hơn, nó vàng hơn. Và mình nhìn cái miếng mỡ ở bên trong nè, được nướng chín á, cho nên cái màu rất là trong và khi mà mình ăn chúng nó giòn ngon. Ông xã Diễm ảnh ăn á, mà ảnh cứ tưởng là củ hành tây không à. Khi ăn á, thì mình sẽ lấy một miếng bánh hỏi nè, rồi mình cho xà lách, tiếp theo là rau thơm, rồi mình cho một miếng thịt ha, cuốn lại rồi chấm với nước mắm, ngon lắm luôn. Diễm thấy cách ăn này á, ngon hơn là mình ăn với lại bún thịt nướng, mình nên ăn thử nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món thịt nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.